maintenance. Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex is now closed, initiating nighttime protocols. No! Wait, I'm still here! Lights on! I warned you! I warned you! Xin chào tất cả anh em thiện lành đã quay trở lại với series Five Nights at Freddy của Mọt Game. Điểm lại một chút, chúng ta đã có cốt truyện của phần mới nhất Security Breach, những thuyết âm mưu khiến cho não bạn thắt bím hai chùm, những con animatronic đáng sợ. Nhưng tất cả những điều đáng sợ ấy đều do bóng ma quá khứ của William Afton quấy nhiễu, có liên can dù ít hay nhiều. Sẽ ra sao nếu từ phần Security Breach trở đi, tất cả chúng ta sẽ được chứng kiến một thế hệ người máy animatronic hoàn toàn mới, những bản nâng cấp thuần máy móc hơn, ít bị chi phối bởi các yếu tố tâm linh như trong các phiên bản tiền nhiệm. Trước tiên, nói về Five Nights at Freddy Security Breach, đây gần như được xem là một bản reboot đối với các animatronic khi giới thiệu những mẫu hoàn toàn mới và chưa bị thứ gì không sạch sẽ ám vào. Các animatronic gắn liền với dòng game Five Nights at Freddy luôn được xem là mang những linh hồn oan khuất, luôn săn tìm và giết chết các nạn nhân của chúng. Tuy nhiên, với sự khép lại của cốt truyện ở phần Pizzeria Simulator và một khoảng trống ở Help Wanted khi di chuyển tất cả lên thế giới ảo, chúng ta đã có một sự khởi động mới. Trong Five Nights at Freddy Security Breach, các animatronics xuất hiện tại Pizzaplex hầu hết là những mô hình hoàn toàn mới và chưa bị ám bởi bất cứ linh hồn oan khuất nào. Có thể xem những animatronic mới sản xuất cho Pizzaplex là một thế hệ hoàn toàn mới của các thú máy. Đặc biệt là nhóm Glamrock được sản xuất dựa trên công nghệ của các animatronic cũ nhưng được tự động hóa hoàn toàn bằng AI và cho đến giờ vẫn dừng lại ở việc bị hack thay vì bị ám bởi một người chết oan nào. Nhóm các animatronic mới cũng chứng kiến thêm những gương mặt được giới thiệu lần đầu cũng như những thay đổi đáng kể của những khách mời cũ. Hãy cùng Mọt tìm hiểu về bộ animatronic xuất hiện trong Five Nights at Freddy Security Breach lần này nha. Glamrock Freddy Fazbear. Glamrock Freddy là phiên bản cải tiến của nhân vật Freddy Fazbear, vốn là biểu tượng chính của Fazbear Entertainment. Hãng Fazbear Entertainment đã làm mới hoàn toàn các animatronic phục vụ hoạt động cho khu phức hợp Freddy Fazbear Mega Pizzaplex. Trong đó, Freddy đóng vai trò chủ chốt. Trong nhóm nhạc Glamrock thì Freddy cũng đóng vai trò là đội trưởng và là giọng ca chính của nhóm. Chú gấu Freddy cũng là người bạn đồng hành của nhân vật chính Gregory suốt hành trình lưu lạc trong khu Pizzaplex, cùng cậu bé chống lại các mối nguy đến từ phe phản diện. Freddy là animatronic duy nhất trong khu phức hợp không bị ảnh hưởng bởi phe phản diện. Mặc dù biết về sự thay đổi của các thú máy bạn bè mình, nhưng Freddy cũng tỏ ra lúng túng, không biết nguyên nhân đến từ đâu. Chính vì vậy, ngoài việc giúp đỡ cậu bé Gregory, Freddy cũng muốn tìm ra kẻ đứng sau thao túng các bạn mình. Bên cạnh tính tình nhẹ nhàng, chu đáo thì Freddy cũng rất tích cực giúp đỡ Gregory. Chú gấu sẵn sàng hướng dẫn tường tận các phương pháp để thao tác, vượt cấp an ninh, kiểm tra kẻ địch. Thậm chí, ở một số đoạn kết, Freddy còn hy sinh thân mình để cứu Gregory khỏi tay Vandy. Sự hướng thiện của Glamrock Freddy có thể so sánh với sự thay đổi của robot T-800 từ phần 1 sang phần 2 của bộ phim Terminator đã giúp phim và diễn viên Arnold trở thành huyền thoại. Với Freddy thì hiệu ứng mang lại cũng không ngoài dự đoán khi Five Nights at Freddy Security Breach được yêu thích không chỉ ở việc được hoàn thiện chi tiết mà còn ở việc người bạn đồng hành đắc lực là Freddy. Về sức mạnh, mặc dù Freddy không có những nâng cấp đặc biệt như các bạn mình, nhưng chú gấu này cũng có một lợi thế riêng, đó chính là khoang bụng có thể chứa đồ được. Độ lớn của nó khá đáng kể khi một đứa trẻ như Gregory có thể chui vừa vào bên trong. Glamrock Chica. Trong nhóm Glamrock thì cô gà Chica cùng với gấu Freddy và thỏ Bunny là ba nhân vật chủ chốt. Chúng được lấy lại nguyên thông tin nhân thân của nhân vật cũ không bị thay đổi so với trước đây. Chica có thể nói là animatronic có ngoại hình đẹp và hấp dẫn nhất trong số những con ở bộ mới này. Không khó để hiểu tại sao hình ảnh Chica lại được dùng rất mạnh trong việc quảng bá cho các mặt hàng về sức khỏe. Tuy nhiên, sự thật phía sau của Chica chính là cô nàng này có thói quen ăn uống khá bừa bãi. Chỉ cần nhìn vào phòng riêng của Chica, chúng ta có thể thấy rất nhiều đồ ăn nhanh vương vãi. Thậm chí, trong lần gặp đầu tiên giữa Gregory và Chica thì cô nàng này đang lang thang trong khu vực nhân viên của Pizzaplex và lục thùng rác tìm đồ ăn.
Chica là một trong số các animatronic bị thao túng bởi phe phản diện và tham gia truy tìm Gregory. Khu vực mà Chica thường đi tuần là ở các khu phía sau, cũng như đường hầm kỹ thuật dành cho nhân viên. Chica sở hữu một thiết bị nâng cấp đặc biệt là hộp phát âm giọng nói được đấu nối với chiếc mỏ giúp cô gà có khả năng ngân giọng lên rất cao. Chất giọng này có thể làm choáng các animatronic khác, và sau đó Gregory đã dùng bẫy để lấy trộm nó cho Freddy sử dụng. Gregory đã lợi dụng tính ham ăn của Chica và thông tin về món trộn bí ẩn của Monty. Cậu bé đã lấy được món đồ và đặt nó vào chiếc máy ép rác dưới tầng hầm, sau đó dụ Chica đến. Mùi vị hấp dẫn từ món trộn của Monty khiến Chica mải mê ăn mà không nhận ra mình đang chui vào cái máy ép rác đã được khởi động. Mặc dù bị ép nát và bị lấy mất bộ nâng cấp giọng hát, Chica vẫn sống sót để truy đuổi Gregory dưới dạng bị vỡ trong phần sau của game. Một điều thú vị khác là ở những phiên bản trước, Chica luôn đi kèm với một chiếc bánh cupcake có tên gọi là Mr. Cupcake. Tuy nhiên trong Five Nights at Freddy's Security Breach thì Chica chỉ xuất hiện riêng lẻ, còn Mr. Cupcake biến mất hoàn toàn. Chỉ có lần duy nhất Mr. Cupcake xuất hiện cùng Chica trong poster Happy Holiday. Chica có một khu vực độc quyền riêng tại khu phức hợp Pizzaplex, đó là mê cung Mezzanines. Mặc dù tên chính không nhắc đến, nhưng slogan bên dưới lại ghi rất rõ là con đường ngon lành dẫn đến khỏe mạnh của Chica. Glamrock Roxy, Roseanne Wolf. Như bạn đã thấy, Roxy thực ra là tên gọi rút gọn và thân mật, còn tên chính thức của animatronic này là Roseanne Wolf. Roxy là animatronic mang giới tính nữ thứ hai trong ban nhạc glam rock bên cạnh cô gà Chica. Tuy nhiên về phong cách thì Roxy khá đối lập với Chica. Cô sói này thể hiện một tính cách mạnh mẽ và bốc đồng, đại diện cho các cô gái thuộc nhóm cá tính nổi loạn. Roxy thích thử thách đến nỗi mỗi khi nhóm thợ lắp đặt đường đua xe kart tiến hành chạy thử để hoàn công đường đua thì cô ta lại xuất hiện và tấn công robot chạy thử. Điều này khiến tiến độ xây dựng đường đua Roxy Raceway, khu vực vốn được dành riêng cho Roxy, bị chậm tiến độ trầm trọng. Tuy thể hiện bên ngoài là vậy, nhưng thực sự bên trong Roxy là một tính cách đầy tự ti và lo sợ. Gregory đã bắt gặp Roxy ngồi một mình liên tục lặp lại những câu tự khích lệ mình trong phòng riêng. Càng về sau, Roxy càng tỏ ra nôn nóng vì thất bại trong việc bắt Gregory cũng như bị lấy mất món nâng cấp quý giá. Giọng nói của cô sói về sau cũng pha lẫn nhiều lo lắng hơn là chất giọng tự tin ban đầu. I'm not a loser. Who's that? It's nothing. Don't get distracted. Nếu Chica tuần tra ở những khu vực khuất dành riêng cho nhân viên, thì Roxy tuần tra trong các khu vực chung như sảnh và hành lang chính của các tầng. Cô sói cũng đưa ra rất nhiều câu trêu chọc, khích bác rất khó nghe về phía Gregory trong khi truy tìm cậu bé. Roxy sở hữu một nâng cấp đặc biệt là cặp mắt có thể nhìn được những thứ mà các animatronic khác không thể thấy được. Chính vì vậy, Gregory đã lập mưu để đánh hạ Roxy, cướp lấy thiết bị này dựa trên chính thói quen xấu của cô ta. Gregory đã khôi phục lại con robot chạy thử đường đua và cho nó khởi động. Như mọi khi, Roxy lại đứng chặn đường đua để đánh hỏng robot. Nhưng lần này, Gregory điều khiển xe lao thẳng vào Roxy và chèn chặt nó vào tường. Thừa lúc đó, cậu bé gỡ mất cặp mắt của cô sói. Tuy mất cặp mắt, nhưng Roxy đã tỉnh dậy ngay lập tức và đuổi theo tấn công Gregory trong tình trạng nghe tiếng động thay cho tầm nhìn bị mất. Một số game thủ đã đoán rằng Roxy chính là nhân vật thay thế cho Foxy ở những phiên bản cũ. Có một số tương đồng về thiết kế khuôn mặt kiểu săn mồi giữa Roxy và Foxy. Sự chênh lệch giữa sói và cáo cũng không quá xa khi áp vào ngoại hình của animatronic. Tất nhiên không có xác nhận nào từ nhà sản xuất, nên đây cũng chỉ là sự suy đoán của cộng đồng dựa trên sự giống nhau giữa hai mẫu nhân vật animatronic. Glamrock Monty, Montgomery Gator. Monty với tên đầy đủ là Montgomery Gator. Đây là một animatronic hoàn toàn mới thuộc loài cá sấu. Monty đã cùng với Freddy giúp cân bằng âm dương trong ban nhạc glam rock với 4 thành viên chia đều, 2 nam, 2 nữ. Tính cách của Monty thì hoàn toàn khác với Freddy. Là một con cá sấu nên Monty có tính tình rất hiếu động, cộng với việc thích phá phách khiến nó trở thành con animatronic đầy nhiễu sự và khó nhằn nhất tại Pizzaplex. Ngay trong phòng riêng của Monty, chúng ta cũng có thể thấy sự nghịch phá của nó. Sau khi được trang bị bộ phận nâng cấp là cặp móng vuốt cứng chắc thì Monty lại càng quậy tợn và trở thành cơn đau đầu thường trực cho các nhân viên bảo trì. Ngoài việc quậy phá thông thường, Monty còn không ngại cả việc đập phá các animatronic nhỏ khác cũng như các robot đa năng phục vụ trong các khu vực. Ngoài bộ móng, Monty còn vượt trội hơn các animatronic khác ở cặp kính râm của mình. Nhờ đó, nó có khả năng miễn nhiễm với những đòn gây tê liệt bằng ánh sáng từ Gregory như đèn flash máy ảnh hay súng tia sáng.
Gregory đã lợi dụng sự hiếu động của Monty để dụ hắn vào trò chơi yêu thích trong khu bắn bóng nhựa. Monty đã bị thùng bóng nhựa khổng lồ đè bẹp sau khi Gregory dụ nó đến ngay phía dưới và hoàn tất ghi điểm trò chơi. Không chỉ có bề ngoài hiếu động và thích đập phá, Monty còn là một kẻ thâm hiểm khó lường khi dường như muốn lật đổ Freddy để chiếm lấy vị trí thủ lĩnh ban nhạc glam rock. Trong khu vực riêng của mình là Monty Golf Course, Monty đã sắp xếp một số hình ảnh ẩn giấu nhằm thể hiện tham vọng loại bỏ Freddy. Mặt khác, Monty vốn đảm nhận vị trí thay thế cho Bunny trong ban nhạc glam rock sau khi chú thỏ bất ngờ mất tích. Nhưng kỳ lạ ở chỗ Bunny bị báo cáo mất tích khi đi vào khu vực Monty Golf khiến nhiều game thủ cho rằng gã cá sấu đã âm thầm thủ tiêu người bạn để chiếm một vị trí trong ban nhạc, và giờ nó nhắm tới mục tiêu kế tiếp là Freddy. Glam Rock Bunny. Bunny là một nhân vật ẩn vốn không trực tiếp xuất hiện trong quá trình chơi Five Nights at Freddy's Security Breach mà chỉ được nhắc qua các tư liệu và một số hình ảnh còn sót lại rải rác trong Pizzaplex. Theo đó, Bunny là animatronic còn lại trong bộ 3 huyền thoại từng xuất hiện qua nhiều bản game trước đây là Freddy, Bunny, Chica. Trong nhóm Glam Rock thì Bunny xuất hiện với tư cách người chơi bass nhưng sau đó được thay thế bởi Monty. Bunny có một khu vực riêng là Bunny Bowl. Tuy nhiên, trước khi sự kiện ở Five Nights at Freddy's Security Breach diễn ra thì Bunny đã đột ngột mất tích. Những ghi chú còn lại của bộ phận an ninh cho thấy lần cuối cùng họ nhìn thấy Bunny là nó đi vào trong khu vực Monty Golf. Sau khi Bunny mất tích, người ta đã phải cho Monty và ban nhạc thay thế cho vị trí bị bỏ trống, đồng thời tiến hành gỡ bỏ tất cả các ấn phẩm có hình ảnh của Bunny khỏi Pizzaplex. Tuy nhiên, những đứa trẻ cứ liên tục hỏi về Bunny khiến những người quản lý đổi ý và cho treo lại một số ấn phẩm có mặt của Bunny, đặc biệt là ở khu vực Bunny Bowl. Hiện tại số phận của Bunny và người chịu trách nhiệm cho sự biến mất của animatronic này vẫn chưa được làm rõ. Từ đây, nhiều giả thuyết của các fan đã ra đời nhằm tìm câu trả lời thỏa đáng nhất cho số phận của chú thỏ tím này. Glam Rock Mr. Hippo. Bạn tưởng rằng Bunny là con animatronic Glam Rock bí ẩn nhất rồi đúng không? Bạn nhầm rồi đó. Mr. Hippo mới chính là animatronic bí ẩn nhất của nhóm Glam Rock vì nó chưa được sinh ra. Thông tin về con animatronic này hầu như không có gì. Thông tin hé lộ duy nhất của nó là trong cái kết khi Gregory lái xe chở Freddy chạy trốn. Sau đó là một bài báo cho thấy Monty được đẩy lên vị trí ca sĩ chính của nhóm Glam Rock thay cho Freddy. Vị trí của Monty thì được thay bằng một animatronic mới gọi là Mr. Hippo. Thực ra bạn có thể nhìn ra phần thân của nó là lấy từ mẫu của Freddy với chiếc bụng có khoang chứa lớn. Tuy nhiên phần đầu đã được cải tạo lại một chút thành cái mõm hà mã và ngôi sao sơn trên mắt. Mr. Hippo cũng không chơi đàn bass như Monty hay Bunny mà chơi kẽn tam giác. Một nhạc cụ chẳng liên quan gì đến nhạc rock vì nó nằm trong bộ của giao hưởng. Và nếu bạn soi kỹ hơn nữa sẽ thấy nội dung bài báo toàn chữ bla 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 viết đều nhau thay cho tin tức. Tuy nhiên, xen giữa đó có một câu ghi rằng This article has nothing to do with anything relevant to the game. Tức là bài báo này chẳng có thứ gì liên quan đến game cả. Nghĩa là nó ám chỉ Mr. Hippo không có thật mà chỉ là một thông tin chế ra cho một cái kết không chính thống của Five Nights at Freddy's Security Breach mà thôi. Glam Rock Endoskeleton. Nhóm Glam Rock vẫn còn một thành viên không chính thống nữa là các Endoskeleton. Bọn chúng là các bộ khung xương chưa lắp vỏ của animatronic. Các bộ khung này được nhìn thấy tại khu vực bảo trì của Pizzaplex và có vẻ như là một phần của những animatronic mới đang được chế tạo. Mặc dù có diện mạo khá giống nhau, nhưng bọn này cũng có những khác biệt nhất định với nhau. Có những con di chuyển tốc độ nhanh hơn những con khác. Bọn chúng chơi trò Whipping Angel với Gregory mỗi khi chạm trán. Điều này có nghĩa là chúng sẽ giả làm tượng mỗi khi bị nhìn thấy, nhưng khi khuất tầm mắt thì chúng sẽ chuyển động và đuổi theo Gregory. Theo các poster dán tường thì có vẻ như các Endoskeleton này dành cho một thế hệ animatronic tiếp khách mới. Chúng được vẽ với các công việc chào đón và giúp đỡ khách hàng. The Daycare Attendant, Animatronic Sun Moon. Con animatronic mà thiên hạ hay gọi là Sun Moon thực ra có tên chính thức là The Daycare Attendant, nhân viên phục vụ khu vực daycare. Đúng như cái tên của nó, The Daycare Attendant, quản lý khu vực daycare. Đây là khu vực chăm sóc các em nhỏ lứa tuổi mẫu giáo được phụ huynh gửi vào để vui chơi trong khi người lớn đi mua sắm. Khu vực này được thiết kế như một trường mẫu giáo khép kín dành cho các em nhỏ tung hoành. Chính vì đặc điểm chăm sóc trẻ con lứa tuổi mẫu giáo nên The Daycare Attendant được thiết kế một cách rất đặc biệt. Ở trạng thái ban ngày nó sẽ là một người bạn vui vẻ hòa đồng, rất chiều ý của các đứa trẻ. Nó cũng có một chức năng mà cả hai chế độ Sun Moon
đều phải tuân theo, đó là dọn dẹp các khối đồ chơi về vị trí cũ mỗi khi bị xô đổ hoặc bày bừa. Tính năng này đặc biệt thích hợp cho các em bé tuổi mẫu giáo vốn chỉ làm bạn với các đồ chơi hay khám phá quăng ném các món đồ. Khi chuyển sang chế độ ban đêm, The Daycare Attendant sẽ biến thành ông mặt trăng và bắt đầu một kiểu làm việc khác. Nó sẽ đi tìm và mang bất kỳ đứa trẻ nào rời chỗ ngủ đi lang thang trở về. Những đứa trẻ hiếu động sẽ bị mang về đúng giường ngủ của mình với những lời dỗ dành nhẹ nhàng liên quan đến giấc ngủ. Tuy vậy, khi đuổi bắt Gregory ở chế độ mặt trăng, những câu nói và hành động đó bỗng trở thành một nỗi ám ảnh cực kỳ kinh dị của một kẻ săn mồi. Nó giống như một cuộc rượt đuổi của những đứa trẻ và mụ phù thủy trong rừng ở các truyện cổ tích. Naughty boy. It's past your bedtime. You must be punished. 99. Mặc dù là người máy chăm sóc trẻ mẫu giáo, nhưng The Daycare Attendant lại đặc biệt được các game thủ đã qua tuổi mẫu giáo từ rất lâu ưa thích. Chính vì đây là một animatronic mới, thiết kế với cá tính và thể hiện đặc biệt khác lần đầu xuất hiện trong series. Từ chất giọng kêu gọi đi ngủ đầy ma mị cho đến sự đeo bám âm thầm nhưng đáng sợ và các khả năng trở mặt thần tốc giữa hai thái cực Sun, Moon. DJ Music Man. Animatronic DJ Music Man đã có một màn trình diễn đầy hoành tráng đến khó quên đối với những ai lỡ tay kích hoạt sự xuất hiện của nó trong Five Nights at Freddy's Security Breach. Thực ra đây không phải là một animatronic mới, nó là bản nâng cấp từ con Music Man vốn từng xuất hiện trong Pizzeria Simulator và Ultimate Custom Night. Điểm gây ấn tượng mạnh của DJ Music Man lần này chính là kích thước khổng lồ của nó khiến người chơi phát hoảng khi nhìn thấy lần đầu tiên. Việc chạy trốn nó cũng tạo ra một cơn ác mộng đối với người chơi khi điều khiển Gregory, giống như phải đối mặt với một con T-Rex trong công viên khủng long. Gregory phải trốn vào những căn phòng hoặc góc khuất xa khỏi tầm với của những cánh tay khổng lồ và tìm đường lách khỏi ra khu vực của nó. Là một bản nâng cấp, nhưng DJ Music Man có khá nhiều điểm khác biệt so với bản animatronic trước đó. Cái giống nhất có lẽ là phần đầu, còn những chi tiết khác về các chi của nó đã được làm khác đi hoàn toàn. Nếu Music Man có những chân hình nhện tụ ở đáy cơ thể và hai tay cầm nhạc cụ riêng, thì DJ Music Man có 4 chân bò cùng hai tay được gắn theo kiểu nằm ngang trên cơ thể. Ngoài ra, Five Nights at Freddy's Security Breach cũng xuất hiện một mẫu khác là Wind Up Music Man. Nó gần giống như nguyên mẫu của Music Man nhưng kích thước nhỏ và thường hoạt động trong hệ thống thông gió. Gregory không ít lần chạm trán với nó khi bò trong các ống thông gió ở Pizzaplex. Starbox. Đây là các animatronic kiểu đơn giản, mặc dù chỉ đóng vai trò phụ nhưng số lượng và các biến thể của Starbox có thể nói là khổng lồ. Tất cả chúng đều có một bộ khung cơ bản gồm đầu bầu dục, thân thon gọn và hai cánh tay đơn giản. Phần chân của Starbox là một bộ hai bánh xe có sự giúp đỡ của con quay hồi chuyển giúp chúng giữ thăng bằng và di chuyển trơn tru như món đồ chơi hoverboard mà chúng ta thường thấy. Starbox chia ra nhiều loại khác nhau, mỗi loại thực hiện một nhiệm vụ trong Pizzaplex và tùy vào từng công việc chúng sẽ mang trang bị cũng như đồng phục nhận dạng tương ứng. Các Starbox lao công sẽ cầm chổi lao, Starbox an ninh sẽ đội một chiếc nón của bảo vệ và cầm đèn pin đi tuần tra khắp nơi. Mapbox sẽ phát bản đồ cho các khách tham quan và cũng là thứ dọa bạn suýt chết khi chơi game mấy lần. Starbox đại diện cho lực lượng lao động chân tay chính của Pizzaplex, nhưng số phận của chúng thường khá hẩm hiu. Vì là robot lao động nên chúng gần như không có AI cao cấp mà bị điều khiển bởi một phần mềm chính. Vanny đã lấy được quyền điều khiển từ phần mềm này và dùng chúng như công cụ giết Freddy, sau đó tấn công Gregory ở trong các kết thúc của game. Starbox cũng trở thành nạn nhân của sự hung hăng đến từ Monty. Gã cá sấu này sẵn sàng dùng bộ móng vuốt của mình xé nát những con Starbox khi cảm thấy ngứa tay. Những cái xác của chúng khi không hoạt động thì bị lạm dụng vào đủ các mục đích khác nhau trong khu vực của nhân viên. Trong căn phòng phía sau của khu daycare, bạn có thể tìm thấy một con bị mất đầu. Trong khi đó, ở một căn phòng bí mật khác, bạn có thể thấy chúng bị xếp quanh một chiếc bàn giả làm một gia đình. The Blob. Sinh vật bùng nhùng này được cho là một trong những animatronic phản diện còn sót lại từ đoạn kết của Pizzeria Simulator. Mặc dù không có tư liệu trực tiếp xác nhận, nhưng các fan của dòng game Five Nights at Freddy đều tin rằng nó là Molten Freddy. Trong Five Nights at Freddy Security Breach, diện mạo của The Blob còn kinh dị hơn, với cơ thể là một đống những sợi cáp từ cơ thể của các animatronic tạo thành một tổ hợp các xúc tu.
Các xúc tu mang những gương mặt khác nhau lấy từ xác của nhiều animatronic mà nó thu thập được. Hành động của The Blob rất khó hiểu. Ban đầu nó truy đuổi người chơi như một animatronic phản diện. Tuy nhiên, sau khi Gregory đốt cháy tầng hầm cùng Freddy tẩu thoát, nó đã tóm lấy Ben Trap rồi kéo đi chỗ khác. Hành động này khiến nhiều người cảm thấy khó hiểu khi không biết nó muốn chặn Ben Trap cho Gregory chạy thoát hay cứu gã kia khỏi đống lửa đến một nơi an toàn. The Blob theo phe nào vẫn đang là một điều chưa thể xác định được. Ben Trap. Nói cho cùng thì Ben Trap là cái tên mới cho một cơ thể cũ. Nó là phiên bản nát hơn của Scrap Trap. Sau thảm họa tại Pizzeria Simulator thì Ben Trap bị thiêu cháy cùng với cửa hàng pizza cũ. Điều này khiến cơ thể của nó vỡ thêm nhiều mảnh hơn so với lúc trước, vốn đã quá tàn hoang. Cơ thể thối rữa của William Afton bên trong cũng vì thế mà lộ rõ hơn nhiều. Phần mặt đã rơi mất hàm dưới, lộ ra 2 hàm răng xương thối rữa. Bàn tay cũng rơi mất 2 ngón bọc sắt để lộ những đốt xương ngón tay. Cả cơ thể của Ben Trap là một đống pha trộn giữa phần giáp bị rơi rớt gần hết với bộ endoskeleton và phần lõi là xác chết thối rữa trơ xương của William Afton. Bằng cách nào đó, Ben Trap vẫn còn sống sót và bị kẹt nhiều năm bên dưới căn hầm bị niêm phong kín cùng với The Blob. Và cũng bằng cách nào đó, có lẽ thông qua Vanny mà căn hầm được mở lại, cấp điện rồi trở thành nơi trú ẩn bí mật. Các báo cáo từ nhóm kỹ thuật vận hành của Pixelplex cho thấy họ cố cử người trèo xuống để tìm hiểu xem cái gì đã xài trộm lượng lớn điện năng, nhưng có lẽ tất cả đã trở thành nạn nhân của The Blob hoặc Ben Trap. Sau khi phát hiện ra Gregory và Freddy lọt xuống hầm, Ben Trap đã bắt đầu ra sức thao túng Freddy, có thể là để chiếm lấy cơ thể còn tốt của animatronic này, hoặc đơn giản là chiếm lấy kẻ cuối cùng còn nằm ngoài tầm kiểm soát của mình. Tuy nhiên hắn đã vấp phải sự cản trở của Gregory và sau đó suýt bị thiêu chết một lần nữa. The Blob đã xuất hiện và túm lấy Ben Trap bằng một xúc tu rồi kéo hắn đi đến một nơi nào đó không rõ. Số phận của Ben Trap lẫn The Blob vẫn còn chưa thể xác định. Điều này cùng với sự có mặt của Vanny đã mở ra một tương lai mới đầy đất diễn cho những phần game tiếp theo. Chúng ta đơn giản là không thể biết được thêm gì cho đến thời điểm hiện tại, nên phải chờ một bản Five Nights at Freddy kế tiếp hoặc một bản DLC cốt truyện mới cho Five Nights at Freddy Security Breach mà thôi. Và đó cũng chính là tổng hợp những gương mặt animatronic mới và có sự thay đổi rõ rệt nhất trong phần game Security Breach của tựa game Five Nights at Freddy. Liệu rằng Security Breach có chính là một cột mốc đánh dấu sự xuất hiện và phát triển của một lớp animatronic sau này? Xu hướng hiện đại hóa khi ứng dụng AI để tạo ra tính cách riêng cho từng con animatronic thay cho yếu tố tâm linh chi phối, liệu có được nhà phát triển Scott Cawthon đem vào để làm cho đứa con cưng Five Nights at Freddy của mình hợp thời đại tân tiến trong tương lai? Hãy cùng gia đình Mọt Game chờ xem nha! Còn bây giờ, nếu bạn thấy video này hay và thú vị, nhớ tặng Mọt một like, một lượt đăng ký kênh nha. Đó chính là động lực để Mọt ra thêm các video đặc sắc khác vào lúc